Chào tất cả anh chị em cộng đồng mạng nha. Mình cũng lớn tuổi rồi bà con ơi, mình cũng không đi làm gì, mình mê làm YouTube mình làm, chứ ngoài ra mình không có được đi cài như những cái em nhỏ, đi cài xứ này xứ kia, tỉnh này qua tỉnh kia, quay những tin hot rồi vui vẻ lên, những tin đặc biệt dùm hấp dẫn rồi nhảy cầu hay là thắt cổ, hay là những có tiền mạnh thường quân thì giúp đỡ những người nghèo trên núi, người dân tộc đồ này kia nha bà con. Thì mình tiêu đề của mình là chỉ lớn tuổi rồi, đam mê thì mình làm theo đam mê, mình chỉ biết đờn và biết ca thôi. Tổ nghiệp còn cho mình ca được ngày nào thì mình cứ ca theo ngày nấy. Thì cũng biết đờn này cũng chập chững thôi bà con ơi, chứ ngoài ra vậy mình cũng không có phải là thầy bà gì đó, mình cũng chỉ học lượng mới học lớn gì rồi mình đờn thôi. Thì nói ngay đờn để làm YouTube mà, mình mấy anh thầy đờn nghe cũng thông cảm cho mình ha. Mình đờn cho bà con nghe nha, hôm nay mình đờn quảng với bà con.
mình đàn tạm vừa nghe thôi nha bà con, dài quá thì nghe nó hơi chán nản, mà ngắn quá nghe không đã nha bà con ha. Thì mình thích đàn thùng hơn đàn điện nhiều bà con ơi. Đàn điện có canh giờ người ta nghỉ trưa chậm sớm, với tiếng đàn điện nó nghe nó cũng lớn, tiếc lỗ tai rồi quá. Đàn thùng nó im gì, tiếng đàn rất là dễ thương, mình nghe nhạc hay là mình nghe đàn mình cũng vừa im dịu lỗ tai mình, đàn thì nó rất là chuẩn và rất là dễ thương nhưng bà con. Đàn điện pha là dầm ốc tao rồi rần nó thì chỉ đi đàn đám tiệc, đàn đám tiệc mới được nha bà con. Còn ngoài ra đàn thùng nó đến đám tiệc tại đông người ồn ào quá phải đàn điện mới nghe được, mới cả nguyên cái đám mới nghe được, đúng không? Còn giờ mình đàn làm YouTube gì đàn thùng nó gọn gàng, mình tiếng đàn nó im dịu dễ thương nha bà con. Thôi mình cũng tạm dừng video đây. Mình chúc tất cả nhà anh chị em, bà con cô bác trong cộng đồng mạng và những thầy đờn nữa ha, có nghe thấy xem thì cũng bỏ qua cho mình, thương mình, ủng hộ kênh YouTube mình cho ngày ngày còn phát triển. Cái kênh mình nó cũng còn yếu lắm nha bà con, mình cũng đam mê mình làm thôi. Bà con nhớ ủng hộ giúp đỡ mình sẽ xuyên mình tìm những cái bài nói về 3 năm 6 Bắc. Mình biết bài gì mình sẽ đàn cho bà con nghe nha. Giờ mình chào tạm biệt bà con, chúc bà con lúc nào vui vẻ và khỏe mạnh, và công việc làm ăn lúc nào suôn sẻ nha. Chào tạm biệt bà con nha.